Cảm hóa thủ lãnh tướng quân Siha. Câu chuyện về bà kỹ nữ Amvapali quy hướng Đức Phật, đụng độ với hội chúng vương tự công tử Vesali, rồi chuyện hớt phần phước đầu bị hạ đo ván, chuyện 100.000 đồng tiền vàng Kahapanya, chuyện cúng dường vườn xoài xinh đẹp, không mấy chốc đã lan đi khắp nơi. Thật lạ lùng là tâm địa tốt lành của các vị vương tự công tử này. Họ đã không để tâm giận ghét, lại còn ca ngợi bà kỹ nữ Amvapali, dám coi đồng vàng như đất cục, không chịu nhượng buổi cúng dường. Họ cũng không hết lời tán thán oai đức của Phật, oai đức của giáo pháp, đã gieo được hạt giống đức tinh thánh thiện vào tâm hồn bà kỹ nữ nhiều tai tiếng ấy. Rồi họ tán tụng Đức Phật với những mỹ từ như đại giáo chủ, đại thánh nhân, đại siêu nhân. Chưa thôi, họ còn lấy câu kệ tán thán Đức Phật, mừng cho vua Bimbisara nước Magadha khoác ngôi khôi giáp Bảo Châu, đem tụng đọc khắp nơi. Siha là bậc tướng quân thủ lãnh của hội đồng tướng lãnh, có biết, có gặp Đức Phật, nhưng vốn là đệ tử nòng cốt thân cận của Ni Kiền Tử. Nghe những lời tán thán ấy nghĩ rằng, những lời ca ngợi kia có quá đáng lắm không? Sao chướng cái lộ tai lắm vậy? Ta hãy đến thầy ta thưa hỏi để biết rõ hư thực như thế nào. Sau khi được hội diện với vị giáo chủ, tướng quân Siha kể lại điều đã được nghe rồi nói: vậy đệ tử có nên diện kiến Sa môn Gotama để chất vấn ông ta về giáo pháp? Giáo chủ Ni Kiền Tử có vẻ thận trọng. Ông có biết gì về giáo pháp của Sa môn Gotama hay không mà đòi chất vấn? Dạ thưa không, xin thầy cho đệ tử được nghe. Vị giáo chủ có vẻ đăm chiêu nghĩ ngợi, sau đó nói rằng: thật tình thì ta cũng chưa nắm rõ ngữ nghĩa cũng như tinh yếu giáo pháp của Sa môn Gotama, nhưng có những tư tưởng ta đừng được nghe, và quả thật ta có cái hồ nghi. Có cái ta thắc mắc, có cái nghe rất xốn tai, có cái lại rất khó hiểu. Rồi giáo chủ nói liền một hơi, và dường như những điều này ông cũng đã suy nghĩ khá lâu rồi. Này nhé, Sa môn Gotama thuyết về hành động, rồi dạy đệ tử về hành động. Sa môn Gotama thuyết về không hành động, rồi dạy chư đệ tử việc không hành động. Sa môn Gotama thuyết về đoạn diệt, rồi dạy đệ tử cách đoạn diệt. Sa môn Gotama thuyết về pháp ghê tởm, rồi dạy chư đệ tử về sự ghê tởm. Sa môn Gotama là người thiêu đốt, lại giảng về sự thiêu đốt cho chư đệ tử. Sa môn Gotama là người thoát khỏi thai bào, lại dạy cho đệ tử cách thoát khỏi thai bào. Sa môn Gotama là người tự tin, lại dạy cho đệ tử sự tự tin. Sa môn Gotama là người từ bỏ, lại dạy cho chư đệ tử sự từ bỏ. Đấy, nếu ông có khả năng hãy đi chất vấn Sa môn Gotama đi. Nghe như vậy, lòng tướng quân Siha chợt lạnh đi, sự bồn chồn nóng nảy cũng không còn nữa. Vả chăng thầy của ta cũng chưa nắm bắt được huống hồ gì ta. Nhưng sau đó tướng quân Siha đi đâu cũng nghe người ta ca ngợi tán thán về Đức Phật, về giáo pháp một cách rất nhiệt tình, rất hăng say và rất thành kính. Không cầm lòng được, ông lên đường với hội chúng lớn, với xe ngựa, với quân lính, tiền hô hậu ủng, đi diện kiến Đức Thế Tôn tại Mahawana. Đức Phật tiếp tướng quân Siha giữa rừng cây. Nếu tướng quân Siha được đoanh quay bởi hàng trăm binh lính thuộc hạ oai phong lẫm lẫm, thì Đức Thế Tôn cũng đoanh vây bởi hàng trăm sa môn áo vàng thanh thản, trang nghiêm và bình lặng. Sau khi tỏ bày sự kính lễ, tướng quân Siha nói rõ lý do viếng thăm là thắc mắc về giáo pháp. Ông đã cặn kẽ, chi ly trình bày tóm tắt, nhưng đầy đủ những điều mà thầy ông đã thuật lại. Để thắt kết, ông nói: bạch Đức Thế Tôn, vậy thì những điều người ta nói như thế là đúng với sự thật hay không đúng với sự thật? Thẳng hoặc những lời ấy có chỗ nào chưa là sai trái, có chỗ nào là gièm pha,
có chỗ nào là chê bai, hay tất cả những điều ấy đằng sau còn có ý nghĩa thâm diệu nào khác? Y cứ vào đấy để tu tập, để hành trì, mà chúng tôi do trí óc non kém không lãnh hội được chăng? Thấy cử chỉ và thái độ điềm đạm từ tốn, ánh mắt trong sáng, khiêm hòa, cách nói, cách sử dụng câu cú văn tự của vị tướng quân toát ra trình độ một người có học, có kiến thức. Đức Phật mỉm cười, muốn tạo một ấn tượng đầu tiên nên Ngài nói: giáo chủ Nigantha Nataputta thuật lại giáo pháp của Như Lai. Như vậy là còn thiếu đấy, này tướng quân Siha. Vị tướng quân bất giác rùng mình tự nghĩ, vị này còn có khả năng siêu phàm, biết việc xảy ra và cả câu chuyện giữa mình và giáo chủ của mình. Lấy lại bình tĩnh, ông thưa: xin Đức Thế Tôn cho được nghe. Vâng, này tướng quân, Như Lai còn thuyết về lửa cháy và dạy về lửa cháy. Như Lai còn thuyết về giết cha giết mẹ, giết quân binh tùy tùng, và dạy về cách giết cha giết mẹ, giết cả quân binh tùy tùng. Như Lai còn thuyết về vô lượng giải thoát, và dạy cho chư đệ tử về điều ấy. Như Lai còn thuyết về giới, về tăng thượng giới, về định, về tăng thượng tâm, về tuệ, về tăng thượng tuệ, về giải thoát tri kiến, về vô tướng, vô tác, vô ái, về vô thụ trước bát niết bàn. Tướng quân Siha lùng bùng cả lỗ tai, ông quỳ mọp xuống bạch rằng: tôi không kham nổi đâu, bạch Đức Thế Tôn. Tôi không thể đi sâu vào khu rừng ngữ nghĩa ấy mà không có ngọn đèn của con mắt sáng, không thể bơi qua cái biển kinh pháp ấy mà không có con thuyền của trí óc thông tuệ. Xin Đức Thế Tôn cứ xem tôi như một chiên Đà La thiếu phước vô học, hoặc một thủ Đà La cả đời chùi ống cống vô tri, để giảng nói rành rẽ, bình dân giản dị dễ hiểu, dễ nắm bắt nhất, từng điểm một, từng câu một, bạch Đức Thế Tôn sư. Đức Phật biết khi ông tướng quân ngoại giáo này gọi Ngài là Thế Tôn thì đúng là ngôn ngữ xã giao, nhưng khi ông sử dụng từ tôn sư là đã một phần nào tâm phục khẩu phục. Thế là Ngài với từ bi tâm cặn kẽ giải thích cho ông ta hiểu hàm ý bên sau của từng câu chữ. Ngài nói rằng: này tướng quân Siha, giản dị và dễ hiểu làm sao là những câu nói tóm tắt giáo pháp mà Như Lai đã từng giáo huấn cho môn đệ. Cái được gọi là hành động chính là thân hành, khẩu hành và ý hành. Thiện hạnh về thân, thiện hạnh về lời, thiện hạnh về ý chính là điều nên hành động. Cái được gọi là không hành động thì ngược lại là không ác hạnh về thân, không ác hạnh về lời, không ác hạnh về ý, chính là điều không nên hành động. Xin Đức Thế Tôn giảng rõ cho một chút nữa. Nghĩa là cái thân này nên làm những việc lành tốt, chứ không nên làm những việc xấu ác. Lời nói cũng vậy, mà ý nghĩ cũng vậy. Cụ thể là như thế nào bạch Đức Thế Tôn? Vì việc lành tốt đối với giáo phái này, triết hệ này, đôi khi không phải là lành tốt đối với giáo phái khác, triết hệ khác. Đối với Như Lai thì việc lành tốt là lợi mình, lợi người và lợi cả hai. Việc xấu ác là hại mình, hại người và hại cả hai. Khi thân không giết người giết vật, không trộm cắp tước đoạt tài sản của người, không tà dâm tà hạnh bất chánh, đấy là thân hành tốt. Khi lời nói không dối láo, không sai sự thật, không hai lưỡi, không ác độc, không theo dệt, không nói vô ích, không hoa ngôn xạo ngữ, không nói phù phiếm trống không vô ích, đấy là khẩu hành tốt. Khi ý không tham lam, không sân hận, không tà kiến si mê, đấy là ý lành tốt. Ngược lại là xấu ác, này tướng quân Siha. Cái được gọi là đoạn diệt phải được hiểu là nên đoạn diệt tham lam, đoạn diệt sân hận và đoạn diệt tà kiến si mê, tức là làm cho ngưng tắt những việc xấu ác được khởi sanh từ tâm niệm ý nghĩ. Cái được gọi là ghê tởm phải được hiểu là ghê tởm việc làm ác của thân, ghê tởm lời nói ác, ghê tởm suy nghĩ ác, tức là ghê tởm tất cả những cái gì được gọi là xấu ác ở thân, ở lời và ở ý. Cái được gọi là thiêu đốt có nghĩa là các ác,
bất thiện pháp như trên cần phải được thiêu đốt, thiêu cho cháy đi, và ngay cả tro than âm ỉ cũng phải được dụi tắt, nếu không nó sẽ bốc cháy trở lại. Cái được gọi là thoát khỏi thai bào chính là hạt giống, hạt mầm, những điều kiện luyến ái đeo dính từ sinh bào này sang sinh bào khác không còn nữa, như cắt lìa các rễ chính, rễ phụ của một thân cây, hoặc như cây thốt nốt đã bị đoạn lìa, bứng gốc không còn dư tàn. Cái được gọi là tự tin nghĩa là tin vào chính mình, vào bàn tay nắm của mình. Địa ngục, khổ xứ, đọa xứ, hạnh phúc, trời người, phạm thiên, niết bàn đều do ta tạo ra cả. Tin vào mình cũng có nghĩa là tin vào nhân quả nghiệp báo, tin vào con đường thắng phúc an vui, giải thoát mà mình đã chọn lựa, chứ không tin vào Thượng Đế, một đấng thần linh siêu nhiên nào. Chỗ này tôi chưa được hiểu. Vậy thì đấng phạm thể, đại ngã, các thượng đẳng thần sáng tạo, bảo tồn, hủy diệt cũng cùng hàng trăm ngàn vị thần khác trong truyền thống Bà La Môn phải được hiểu như thế nào? Bạch Đức Thế Tôn, hãy để phạm trù tôn giáo tín ngưỡng ấy qua một bên. Này tướng quân Si-ha, sẽ còn nhiều cơ hội để Như Lai giải thích về điều ấy. Vì sao vậy? Vì Như Lai đang nói về căn nguyên của khổ và lạc, và mọi chuyện lành, tốt hoặc xấu, ác ở trên do thân ta tự làm, do khẩu ta tự làm, do ý ta tự làm. Có phải vậy không tướng quân Si-ha? Thưa đúng thế. Nhân của xấu ác thì có quả là khổ, nhân của lành tốt thì có quả là lạc. Đấy là vận hành nhân quả nghiệp báo tự nhiên, hay do bàn tay Thượng Đế thần linh xen dự vào? Hở tướng quân Si-ha? Thưa tự nhiên, nghĩa là khổ lạc đều do ta tự tạo. Đúng vậy. Đức Phật mỉm cười nói, vậy là tiếng rống của tướng quân sư tử đã xác nhận sự thật, và cũng chính tướng quân đã bác bỏ quyền năng ban phúc giáng họa của Thượng Đế và thần linh rồi đấy. Tướng quân Si-ha chợt lặng người, cả hội chúng đi theo ông ta cũng lặng người. Hóa ra quyền uy của Thượng Đế thần linh đã hàng ngàn năm nay, mà chỉ qua vài câu đối thoại của Đức Phật, chúng đã bị rã tan tức khắc. Tuyệt vời thay là Đức Thế Tôn, cao minh thay là nghị luận sắc bén của Đức Tôn Sư. Tướng quân Si-ha và quân lính đồng thốt lên ca ngợi, hoan hỷ mừng vui. Đức Phật điềm đạm tiếp, bây giờ thì những câu đi sau cũng đều phải được hiểu như vậy. Cái được gọi là từ bỏ, nghĩa là từ bỏ tham, từ bỏ sân, từ bỏ si, từ bỏ tà kiến mê đắm dính mắc chấp thủ vào các ác bất thiện pháp ấy. Cái được gọi lửa cháy phải được hiểu là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân ý luôn luôn bị bốc cháy bởi sắc thanh hương vị xuất pháp. Chúng mà bốc cháy thì thế gian này sẽ bị bốc cháy. Vậy hãy dè chừng khi chúng gặp nhau tương quan sắc phát sanh lửa. Cái được gọi là giết cha giết mẹ, giết cả quân binh tùy tùng. Phải được hiểu vô minh là cha, ái dục là mẹ, còn quân binh tùy tùng chính là tùy miên những kiết sử, những tham sân si mạng nghi tà kiến tật đố, phản trắc, bạc ác, phản phúc, sang lận, quỷ quyệt vô ơn, bỏn sẻn keo kiệt. Phải giết chúng đi, chôn chúng đi. Cái được gọi là vô lượng chính là từ vô lượng, bi vô lượng, hỷ vô lượng, xả vô lượng giải thoát. Nghĩa là khi có được tâm giải thoát, tuệ giải thoát, thì bốn vô lượng kia mới được gọi là vô lượng giải thoát. Bằng không chúng còn bị giới hạn trong cõi sắc giới của Phạm Thiên. Đức Phật vừa nghỉ hơi thì tướng quân Si-ha đã quỳ mọp bên chân. Thôi vừa rồi, thôi đủ rồi, bạch Đức Tôn Sư. Chỉ chừng ấy thôi là đã quá tuyệt diệu, đã quá choáng ngợp đối với đệ tử. Từ lâu đệ tử đã sống trong bóng tối, nay được Đức Tôn Sư dìu ra ánh sáng để thấy được mặt trời. Từ lâu đệ tử đã bị lạc lối trong mọi ngõ ngách hoang vu của ngu xê, si và tà kiến. Nay đã được Đức Tôn Sư bi mẫn trao cho ngọn đèn sáng để thắp tâm thắp trí, rất tri ân Tôn Sư, tri ân giáo pháp và tri ân hội chúng tỳ khưu tăng. Xin Đức Tôn Sư chấp nhận cho đệ tử là nam cư sĩ quy tam bảo từ đây cho đến trọn đời.
Đức Phật mỉm cười, giải thích cho tướng quân hiểu là bổn phận của Như Lai, còn việc ông muốn quy làm môn đệ, môn hạ đệ tử lại là chuyện khác. Ông là người nổi tiếng, phải suy xét cẩn thận, chu đáo, trước khi muốn quy y sẽ tốt đẹp hơn cho ông đấy. Nhất là bản thân ông, cho giáo phái của ông và trước dư luận xã hội nữa. Thấy nụ cười thanh thoát của Đức Phật và ý nghĩa câu nói hiển lộ phong thái cao cả của bậc đại tuệ, đức tin của tướng quân Siha giống như từng đợt sóng đang dào dạt ở trong lòng. Thế thì đệ tử lại càng muốn nên nương bên chiếc bóng của Đức Tôn Sư. Bởi vì lúc đệ tử quy giáo với giáo chủ Nigantha Nataputta thì đồ chúng của họ đã vác cờ, đánh trống, thổi kèn, đi khắp kinh thành Vesali rêu rao rằng bậc thủ lãnh đại tướng quân Siha đã tự nguyện trở thành đệ tử của chúng tôi rồi. Bậc thủ lãnh đại tướng quân Siha đã quy giáo giáo chủ Nigantha Nataputta vô song của chúng tôi rồi. Vậy mà ở đây, khi đệ tử xin quy thì Đức Tôn Sư bảo hãy suy xét chu đáo và cẩn thận. Điều ấy sẽ có lợi, sẽ tốt đẹp cho bản thân ông, giáo phái của ông và trước dư luận xã hội. Ôi, thật cao cả thay là tâm địa và ngôn hành của bậc đại minh triết. Khấu đầu đảnh lễ lần thứ hai, xin Đức Tôn Sư cho đệ tử được nương tựa cho đến trọn đời. Đức Phật vẫn chưa thừa nhận. Ngài nói tiếp, tướng quân Siha, ông hãy suy nghĩ lại đi. Đấy là tình thật Như Lai muốn khuyên ông. Tại sao cần phải suy nghĩ thấu đáo? Ông không biết sao? Từ lâu ông và gia đình ông là căn nhà mẹ ở ngã tư đường cho giáo chủ và đồ chúng Nigantha, là nguồn nước ngọt tuôn tràn không bao giờ khô cạn với giáo chủ và đồ chúng Nigantha Nataputta. Hiện tại người ta đang cần ông và gia đình ông biết bao nhiêu về vật thực, y bác, sàng tọa, thuốc men. Hãy suy nghĩ lại đi. Tướng quân Siha lại khấu đầu đảnh lễ nữa. Thế thì đệ tử lại càng có thêm đức tin để xin quy làm người thiện nam hầu cận Đức Tôn Sư nhiều hơn nữa. Tại sao vậy? Vì ở đâu, đi bất cứ đâu, gặp bất kỳ giáo chủ, giáo phái sư nào, họ cũng nói rằng: này thí chủ, hãy nên bố thí cúng dường đến ta và đồ chúng của ta. Tại sao vậy? Vì bố thí cúng dường đến ta và đồ chúng ta thì sẽ được lợi ích lớn, phước báo lớn. Còn bố thí cúng dường đến tôn giáo phái khác, hệ phái khác sẽ không có lợi ích, sẽ không có phước báo. Còn ở đây, tại đây, ở trong giáo pháp thiêng liêng, trong sạch này, Đức Tôn Sư lại dạy: hãy suy nghĩ cẩn thận, hãy suy nghĩ lại đi. Vì ông và gia đình ông là căn nhà mẹ ở ngã tư đường, là nguồn nước ngọt không bao giờ khô cạn với giáo chủ và đồ chúng Nigantha Nataputta. Ôi, cao thượng thay là lời nói này. Đây là lần thứ 3 đệ tử xin được quy với Đức Tôn Sư cao thượng, giáo pháp cao thượng và hội chúng tỳ khưu tăng cao thượng. Biết được đức tin vững chắc ở nơi ông tướng quân, Đức Phật thuyết một thời pháp, nói cho rõ ràng, cụ thể hơn về bố thí, trì giới, sự hạ liệt, nhiễm ô của các dục, tâm và cảnh các cõi trời, sự lợi ích cao thượng từng bước một của sự từ bỏ xuất ly. Theo dõi tâm và trí của tướng quân, Đức Phật biết ông ta đã sẵn sàng, nghĩa là nhu nhuyến, mềm mỏng, dễ uốn nắn, có sự tĩnh lặng, hướng thượng. Các chướng ngại còn rất nhẹ, nên Ngài đã giảng pháp cao hơn, thù thắng hơn. Đức Phật tuần tự phơi bày về những sự thật về khổ, nguyên nhân sanh khởi các khổ, sự diệt khổ và con đường đạo lộ đến nơi giải thoát chân phúc và bất tử. Cũng giống như tấm vải sạch chưa bị vết nhơ có thể nhuộm màu dễ dàng, tương tự vậy, ngay giây khắc ấy, tại chỗ ngồi ấy, pháp nhãn thanh tịnh không nhiễm trần cấu đã khởi sanh đến tướng quân Siha. Mọi hoài nghi tiêu tan, ông đã thấu hiểu giáo pháp, thấy pháp thấm nhuần bởi pháp, đã đi vào dòng, đã đắc quả tu đạo quần. Tướng quân Siha chảy nước mắt, ông hoan hỷ quá, quỳ mọp ôm chân bụi của Đức Tôn Sư không nói nên lời. Đức Phật sau đó
cho ông thọ quy giới và im lặng nhận lời buổi thọ trai tại nhà ông vào ngày mai. Ngài cũng không quên dặn bảo tướng quân Siha điều quan trọng. Bây giờ ông đã là đệ tử của Như Lai, sống trong giáo pháp thanh tịnh và cao thượng, thì ông phải biểu lộ cho kỳ được đức thanh tịnh và cao thượng ấy vẫn cứ làm căn nhà mẹ và nguồn nước ngọt cho giáo chủ và đồ chúng Nigantha Nataputta đấy nhé. Trở về nhà rồi mà lòng còn bồi hồi, vì suốt cuộc đời chưa khi nào ông tướng quân có được niềm vui nhẹ nhàng siêu thoát như hôm nay. Cái hỷ lạc thanh tịnh này nó cứ bập bùng, cứ âm ỉ, cứ reo ca mãi, như chim vui đầu cành, như giọt nắng trong lành buổi tinh sương, như đám mây trắng nhẹ nhàng lướt qua. Nghĩ đến buổi cúng dường ngày mai, ông cho gọi người quản gia đến để chỉ thị việc. Ông nói đại lược rằng ta sẽ có cuộc cúng dường lớn đến đức tôn sư của ta cùng hội chúng tỳ khưu 500 vị. Hãy triệu tập gia nhân và người làm công để làm các căn lều vải, bàn ghế cao thấp, các chỗ ngồi có tọa cụ, có lót thảm để tới lui và thảm chùi chân. Đây đó phải có những ghè nước, những khăn chùi chân, khăn rửa tay có tẩm hương. Điểm xuyết chỗ này chỗ kia là tất thảy mọi loại hoa, nhiều hương sắc kiếm tìm được. Nấu ăn chay soạn phải đầy đủ thượng vị loại cứng loại mềm, bánh trái gì đó thơm ngon bổ béo và ngọt ngào nhất. Phải nhớ ngày mai chính là ngày kỷ niệm mà ta được sinh trong giáo pháp của đức tôn sư đấy. Vậy phải làm cho trọng thể, tốn kém tiền bạc, đừng có để mắt tới. Ông còn nhớ bữa cúng dường thọ trai của kỹ nữ Ampapali không? Cứ nhớ chuyện ấy mà làm. Người quản gia tài giỏi và mau mắn nhận trách nhiệm nhưng lại hỏi, chúng ta có sẵn hàng trăm chú gà, vịt đang tơ, cũng có mấy chú nai dê, cừu đang tơ, nhưng có cần mua thêm những con thú đặc biệt như bê sữa, như gà rừng, như bồ câu non để giết thịt cho cao sang, cho tăng thêm phẩm chất, tăng thêm hương vị không hả chủ? Tướng quân Siha chợt mỉm cười, nhẹ nhàng vỗ vai vị quản gia trung tín. Này ông bạn già, bây giờ ta không còn là con người cũ nữa, rồi tất cả vật nuôi kia sẽ thả hết, ta sẽ cho đi hết. Ông nên nhớ rằng từ rày về sau, thức ăn trong nhà, trong trang trại phải là những con vật đã chết rồi. Ngày mai là thế, mà sau này cũng thế. Tấm lòng của ta, ngôi nhà ta phải biết che chở, biết bao dung và biết quý trọng sự sống của muôn loài. Người quản gia trố mắt, đúng là phép lạ. Cái ông Thế Tôn kia quả là trổ tài ảo thuật rồi. Trong thời gian ngắn ngủi, chỉ chừng bóng mấy con ngựa chạy mà có thể biến chuyển tâm tánh một ông thủ lãnh tướng quân như thế, không là kỳ diệu hay sao? Cuộc bố thí cúng dường lớn mới qua đi nửa buổi mà dư luận kinh thành Vesali đã bàn tán sôi nổi. Người quản gia và kể cho tướng quân nghe rằng rất nhiều đồ chúng của Nigantha Nataputta đi từ đường phố này sang đường phố khác, từ ngõ lớn này sang ngõ nhỏ khác. Chúng quơ tay lên kêu réo, la hát đến khản giọng như sau: hôm qua tướng quân Siha đã giết những con thú lớn thú nhỏ, làm bữa trai phạn để đãi đằng Sa môn Gotama cùng đệ tử của ông ta. Sa môn Gotama tuy biết được điều ấy, nhưng họ vẫn thọ dụng như thường. Thế rõ giáo pháp ấy là tà mạng bất chánh. Người cố ý giết thịt và kẻ cố ý ăn thịt để chịu chung một sát nghiệp như nhau. Tướng quân Siha nghe xong im lặng một lát, rồi trầm tĩnh hỏi người quản gia: ví như ta trả lời thì phải trả lời làm sao với sự đặc đều rộng không ấy? Thưa chủ, con được ngắm nhìn Đức Thế Tôn và hội chúng tỳ khưu. Con đã thấy phong thái, cử chỉ và tư cách họ lúc đi đứng, lúc nhận vật thực, cũng như khi thọ dụng, vo tròn từng vắt cơm nhỏ, rất cẩn trọng và rất tri túc. Thật khác xa một trời một vực với giáo chủ và giáo chúng Nigantha Nataputta trước đây.
con lại được nghe Pháp nữa. Thật là mát mẻ và hoan hỷ cái lỗ tai. Bữa trai phạn lại tự tay con làm theo lệnh chủ. Vậy thì những lời mà giáo chúng kia cố ý vu cáo, phỉ báng Đức Phật, cố ý vu cáo, phỉ báng Đức Pháp, cố ý vu cáo, phỉ báng Đức Tăng, thì rõ là chúng không tự lượng sức mình, đã phí công, đã láo khoét một cách vô ích, chẳng thế nào làm tổn hại uy tín của giáo hội chân chánh được. Đúng lắm, này ông quản gia, từ rày cho đến trọn đời, một con sâu, một cái kiến ta cũng không giết hại, mà còn dù có bị uy hiếp đến tánh mạng, ta cũng không tước đoạt sự sống của loài hữu tình. Ngươi nên nhớ như vậy. Đúng là sự thật trong tâm của vị thánh đệ tử. Riêng Đức Phật, sau mùa an cư tại Vasily năm ấy, thấy các cơ sở tu học của Tăng Ni đều được phát triển tốt đẹp. Ngài và một số hội chúng chuẩn bị lên đường trở lại Rajagaha. Khi Đức Phật sắp rời chân đi, thì đột ngột kỹ nữ Ambapali dẫn đến một cậu trai trẻ tên là Vimala Kondanya, xin Ngài cho chàng xuất gia. Bà tình thật không giấu giếm gì, kể rằng đấy là đứa con riêng của bà với đức vua Siniya Bimbisara. Thanh niên Vimala Kondanya cũng yêu thích đời sống phạm hạnh, nên việc ấy được diễn tiến sau đó. Suốt trong nhiều tháng, khi thì Đức Phật ở tại Trúc Lâm Tịnh Xá, lúc thì du hành hóa độ khắp các vùng lên tận Patilagama bên bờ sông Ganga. Gần mùa mưa, Ngài đi dần về vùng giáp Ranmagatha tận phía đông, rồi an cư tại chùa núi Mangkulapata gần Allahabad.